Xin chào tất cả các bác đã quay trở lại với kênh truyền thông của Tech Sound Việt Nam. Ngày hôm nay anh em Tech Sound đang có mặt tại Thường Tín để set up một hệ thống âm thanh vô cùng đẳng cấp. Ở phía bên tay phải em đây là một bác gia chủ trước đó đã được anh em Tech Sound set up lắp đặt một hệ thống âm thanh loa mặc tin. Rất may mắn cho anh em Tech Sound là sau khi phục vụ bác chủ ở bên này thì đã được bác giới thiệu đến để tiếp tục lắp cho nhà hàng xóm của bác ở phía bên tay trái em đây. Và bác gia chủ chúng ta ngày hôm nay thì sử dụng hệ thống âm thanh loa Lexo, hai chiếc loa full P10 kèm theo đó là hai chiếc sub IDS110T. Và để vận hành hệ thống âm thanh loa Lexo thì bác chủ đã tin dùng và lựa chọn LEA CS704. Bây giờ thì anh em sẽ bốc rỡ hàng hóa xuống, tiến lên căn phòng giải trí của bác gia chủ để chuẩn bị một quá trình set up lắp đặt hệ thống âm thanh cho nhà bác gia chủ nha. Come and fly away.
Vâng, sau cái quá trình setup lắp đặt thì hai chiếc loa full P10 đã được treo ở phía hai bên đây ạ. Ngay phía dưới thì là một chiếc subwoofer IDS110T. Còn ở phía bên đây, phía dưới của chiếc loa Lexo P10 này thì cũng là một chiếc subwoofer IDS110, kèm theo đó là một tủ máy đã được setup vô cùng gọn gàng. Ở phía dưới thì bác gia chủ sử dụng một chiếc LEA CS704. Ngay phía trên là một chiếc đầu màn Việt Ca, một bộ mic U3008. Phía trên đây thì là một chiếc quang số DK9900 Pro và kèm theo đó là một chiếc quản lý nguồn HM Audio. Và bây giờ thì không để các bác chờ đợi lâu nữa, xin mời các bác thưởng thức chất âm của hệ thống loa Lexo P10 cùng với LEA CS704. Tôi sinh ra giữa cả miền Trung, miền thủy dương, ruộng hoa nước mặn đồng chua. Thôn xóm tôi sống đời dân cây, quê hương tôi ấp ủ Trường Sơn, quê hương tôi đã đầy nước chảy xuôi nguồn, sông Cam dài biển xanh Thái Bình. Đêm trăng cao tiếng hòa ơi, lời mẹ ru che thứ giấc ngủ hiền ngoan, và trai gái quê ơi lời chân tình. Quá bao nhiêu tuổi đời ngã nghiêng, quê hương tôi đã tơi quay lửa thiêu tàn, thôn xóm là mật ngơ lầm xa. Hey.
thương nước chưa về, xót thương cho người đỡ câu thề. Lên đường từ ly hỏi lòng mình lưu luyến gì. Mẹ ơi, chỉ con đất mẹ mà thôi, để có con đi gìn giữ cho đời. Đã mang trong lòng kiếp con người, phải thương nhau hoài chớ quên đời. Mong một ngày mai chẳng hoa đất mẹ niềm vui. Đến đêm nay anh đưa em về, đường cứ sao trời lấp lánh. Đêm nay anh đưa em về, mặt em sao chiều lấp lánh. Đêm nay khi em đi rồi, đường khuya riêng một mình thôi. Đêm nay khi em đi rồi, tôi về đêm vắng lẻ loi. Người yêu ơi trong tình buồn, người yêu ơi trong tình buồn, cho tình yêu ta đã trao nhau hãy quên niềm đau. Người ra nơi xin dừng lại, người ra nơi xin dừng lại, cho đôi tình nhân yêu trong muôn mạng đừng khóc ly tan. Đến mai mai đưa em về, mặt em lệ ướt lòng lạnh. Đến mai không ai đưa về, người ơi xin đừng hờn dỗi. Đến mai cô đơn đi về, xin người hãy nhớ mình tôi. Thank you.
Anh đâu hay tình ta xa rồi.